Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Một trong những món bánh không thể thiếu trong dịp Trung thu nữa, đó chính là bánh dẻo. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh dẻo sầu riêng. Cho những ai thích sầu riêng thì món bánh này rất là ngon. Công thức á, Diễm cũng điều chỉnh lại cho cái vỏ bánh á, mình làm ít thôi để giảm đi độ ngọt, ăn nó sẽ đỡ ngán. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh dẻo này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi làm nhân trước, thì ở đây Diễm có 100g đậu xanh Diễm đã nấu chín. Cái công thức thì Diễm để ở phần miêu tả video nha. Bắt một cái chảo lên bếp, cái chảo mình sẽ dùng để mình xên nhân luôn. Diễm cho vào 50g đường phèn, 100ml nước ha, và mình bật bếp lên cho cái nước nó vừa sôi thôi để mình làm đường tan. Khi mà mình thấy nước sôi quá thì mình hạ xuống lửa nhỏ nha. Khi mà đường tan hết rồi thì mình nhắc khỏi bếp và mình sẽ cho cái nước đường này vào lại trong nồi đậu xanh đã nấu chín. Tiếp theo Diễm cho 35g dầu ăn và mình mang cái hỗn hợp này mình đi xay cho thật là nhuyễn ha. Mình cũng có thể dùng cối xay sinh tố để mình xay cũng được nha. Nếu mà nó đặc quá thì mình cho thêm tí xíu nước vào thôi. Đó, đây là Diễm xay xong rồi nè, rất là nhuyễn và mịn luôn. Nếu mà mình muốn nó cẩn thận hơn mình có thể mang mình rây lại. Bắt cái chảo nhân lên bếp và Diễm để cái lửa trung bình ha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5. Và mình sẽ khuấy thiệt là đều tay, nhẹ nhàng trong vòng từ 8 cho tới 10 phút thì nhân nó sên đạt. Thì cái nhân này mình nên xên đậu xanh cho nó khô ráo tí xíu để mình tạo hình bánh cho dễ. Tại mình sẽ trộn thêm với sầu riêng thì sau khi xên xong nó rất là mềm. Khi mình thấy nhân nó tạo khói và sờ cái ngón tay vào mình thấy nó không có dính cái tay nữa thì mình nhắc khỏi bếp. Hoặc là để chính xác hơn thì mình có thể cân ha. Thì sau khi Diễm xên xong Diễm cân lại cái nhân này là 335g nha. Cho nhân ra một cái chén, mình dùng màng bọc thực phẩm mình đậy lại tránh cho mặt nhân nó bị khô. Tiếp tục dùng cái chảo này Diễm cho vào 300g sầu riêng. Cái này Diễm sử dụng sầu riêng đã đông đá, 50g đường ha, và mình bật lên cái lửa trung bình cao. Thì bếp Diễm cái 9 số, Diễm để số 7,5. Và mình xào cho cái nhân sầu riêng này nó rút nước bớt nó sẽ dẻo, nó ngon hơn. Thì thời gian khoảng cỡ từ 3 tới 5 phút. Khi mà mình thấy sầu riêng nó chuyển sang màu trong và lúc mà mình đảo thì mình thấy giống như là nó hơi róc khỏi cái chảo đó, như vậy nè là đạt nè. Thì mình sẽ nhắc khỏi bếp nha. Nhắc khỏi bếp Diễm sẽ cân ra 180g, Diễm để riêng. Cái này để tí xíu nữa mình cho vào giữa với nhân rất là ngon. Phần sầu riêng còn lại Diễm lấy cái nhân đậu xanh Diễm cho vào. Và mình trộn cho nhân đậu xanh và nhân sầu riêng này nó thiệt là đều với nhau. Mình trộn đều là khi mà cái nhân mình thấy nó tạo thành một khối như vậy và rất là dẻo mịn. Mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại tránh cho nhân bị khô ha, để cho thật là nguội rồi mình hãy đi vo viên. Bây giờ mình đi chuẩn bị nước đường. Bắt một cái nồi lên bếp Diễm cho 300g đường ha, dùng đường càng trắng thì cái bánh sẽ càng trắng đẹp. 300g nước hoặc là 300ml. Và mình nấu sôi nha, mình có thể khuấy nhẹ giúp cho đường nó tan. Mình nhớ canh nha, khi mà nước đường nó vừa sôi lên là mình hạ xuống cái lửa nhỏ liền, tránh cho nó bị trào đó. Đó, Diễm hạ xuống lửa nhỏ và mình để lửa làm sao mà cái nước đường này nó sôi thiệt là nhẹ luôn. Thì bếp Diễm có 9 số đó, Diễm để số 3 nha. Đó, nó sôi sủi tăm như vậy. Và mình để ở cái lửa nhỏ này trong vòng 10 phút. Sau 10 phút thì mình nhắc khỏi bếp và mình để cho cái hỗn hợp nước đường này nó nguội. Thì sau khi mà Diễm nấu xong Diễm cân lại nó còn là 520g. Bây giờ mình đi vo viên nhân thì Diễm cân ra 35g nhân đậu xanh ha. Mình sẽ vo và mình miết như vậy thì lúc mà cái bánh mình cắt ra cái nhân nó sẽ mịn. Sau đó mình xe tròn. Và mình dùng cái ngón cái đó của mình mình tạo thành một cái lỗ để mình bỏ vừa cái nhân sầu riêng vào. Diễm sẽ múc nhân sầu riêng là 15g ha, mình cho vào ngay giữa. Sau đó mình sẽ túm viên nhân lại thôi. Cái nhân nó rất là dẻo mềm luôn. Đó, mình vừa túm mình vừa kéo. Sau đó mình sẽ xe nhẹ cho viên nhân nó tròn lại. Cái này lưu ý là nhân nó rất là mềm nha, vì vậy mình làm nhẹ tay tí xíu.
Sau khi xe nhân xong á, mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại. Và bây giờ mình đi chuẩn bị mình nhồi bột. Diễm cân ra 500g nước đường. Thì hồi nãy Diễm nói đó, lúc mình nấu xong á, thì sẽ là 520g, vì vậy nó còn dư lại tí xíu nha. Mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê tinh chất hoa bưởi, nếu không có thì mình cho tinh chất vani cũng được. Ở đây Diễm có 175g bột bánh dẻo. Lưu ý là bột bánh dẻo là bột nếp đã rang chín rồi ha. Diễm dùng hiệu của Sanh Ký, đây là cái gói bột nè. Vì vậy mà khi trộn bánh xong mình không có cần phải nướng hay là hấp bánh lại. Hôm nay Diễm sẽ dùng cái cây xoắn của cái máy đánh trứng cầm tay để Diễm trộn bột nè. Mình sẽ mở cái tốc độ trung bình ha, Diễm để số 2 đó. Và mình cứ cho từng muỗng bột vào theo một chiều ha. Mình sẽ trộn cho thật là đều. Còn nếu mà mình không có cái máy đánh trứng như vậy á, thì mình dùng 3 cái chiếc đũa và mình khuấy thôi. Thì trong video bánh dẻo năm ngoái đó, Diễm có chia sẻ rồi. Nếu mà mình muốn thì mình xem lại nha. Mình sẽ trộn cho tới khi mà không còn bột khô nữa. Và bột nó sẽ rất là nặng tay nha. Lấy màng bọc thực phẩm á, mình đậy bột lại tránh cho bột bị khô. Mình để bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút á, thì mình mang mình đi tạo hình. Lấy một muỗng canh bột bánh dẻo ha, thì nó khoảng 8g á. Diễm cho ra đây. Sau đó Diễm cân 55g bột ha. Và bây giờ á, mình nhồi cái bột này cho nó khô ráo lại. Làm này thì mình phải đeo bao tay nha, không đeo thì rất là dính tay. Mình nhồi khoảng cỡ chừng 30 cho tới 45 giây à. Cho tới khi mà mình ấn vào khối bột á, mình thấy nó có một cái độ đàn hồi nhẹ. Để Diễm quay gần. Đó, mình ấn vào, mình thấy như vậy. Và trọng lượng của viên bột lúc này nó dao động từ 58 cho tới 60g nha. Đừng có nặng hơn 60g thì cái cục bột của mình nó sẽ bị khô. Mình lưu ý ha. Ấn cho cái viên bột nó dẹp á. Và bây giờ mình cán ra tí xíu. Mình lưu ý là đừng có cán to quá nha. Bột lúc này nó cũng hơi co giãn. Đó, như vậy là Diễm thấy được. Và bây giờ mình sẽ làm cho cái vành của miếng bột á, nó mỏng. Như vậy thì lúc mà mình gói bánh á, sẽ đẹp hơn. Mình thấy cái mặt nào bóng láng thì mình để ở bên ngoài ha. Cho viên nhân vào ngay giữa, úp ngược lại. Và mình túm bột lại thôi. Cái này á, vì cái nhân nó rất là mềm, vì vậy hơi khó gói, nhưng mà mình cứ túm như kiểu bánh bao cũng được nữa. Tại vì nếu mà mình làm cái nhân cứng quá thì cái bánh nó lại không có ngon. Đó, mình thoa bột áo thiệt là đều ha. Rồi mình cho vào khuôn mình đóng thôi. Cái này Diễm sử dụng khuôn 100g. Mình đóng và mình giữ tí xíu ha. Rồi mình để qua một bên. Tiếp tục cân thêm 55g bột và mình cũng nhồi. Rồi mình gói nhân ha. Sau khi á, mình gói xong á, là mình lấy cái bánh ra được. Thường bánh dẻo á, thì cái vỏ bột mình làm gấp đôi cái phần nhân. Nhưng mà tại vì Diễm thấy cái vỏ bột rất là ngọt đó, nên Diễm chỉ làm tỷ lệ là 50-50 thôi. Nên lúc mà cái bánh mình đóng xong á, nó không có được đẹp như là mình làm cái tỷ lệ bột gấp đôi. Nhưng mà như vậy cũng rất là ổn rồi ha. Sau khi đóng bánh xong á, thì mình nhìn trên mặt bánh á, cái bột khô nó còn rất là nhiều. Mình để cho bánh nó nghỉ từ 5 tới 8 tiếng thì bột khô nó thấm vào, cái bánh nó trông nó đẹp hơn. Bây giờ á, Diễm mang bánh Diễm để vào trong lò nướng, hoặc là mình có cái chỗ nào kín thoáng mát thì mình bảo quản nha. Đây là bánh mà Diễm đã để được 8 tiếng thì mình nhìn á, mình thấy bột khô không còn nữa. Bánh này mình bảo quản ở nhiệt độ phòng và ăn ngon nhất á, là từ 2 tới 3 ngày. Vỏ bánh á, nếu mà mình bảo quản trong tủ lạnh thì nó sẽ bị cứng. Vì vậy á, hoặc là mình để nhiệt độ phòng hoặc là cất vào trong tủ đông đá nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh dẻo thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.